xin chào các bạn, lại là mình đây. Video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu những cái số chi mới ở bên shop mình. Rồi, mời các bạn cùng bắt đầu vào thôi. Đầu tiên ở đây mình có là một em mèo ngậm dưa. Chắc các bạn không nghe được cái tiếng slow của nó. Tiếp theo là một mèo trên cốc cà phê. Em này thì cũng không được slow cho lắm nha. Tiếp theo là bánh bông lan cuộn. Đây, siêu chậm tăng luôn nha. Siêu chậm tăng và slow rất là ok. Tiếp theo ở đây mình có một cái bánh kem. Mình làm lần đầu mình làm nên làm đó. Đây cái bánh mình làm thử nên là nó hơi xấu nhưng mà mình vẫn giữ lại. Cái bánh này siêu slow luôn. Tiếp theo ở đây mình có một cái bánh bông lan nhưng mà bánh kem nhưng mà có bao bì và mình làm nó đẹp hơn cái kia một chút, nhưng mà nó không được slow bằng cái này. Tiếp theo ở đây mình có làm thêm cái bánh quy em mất một nửa này và sau mình làm hơn. Cái bánh quy này thì rất là slow nha, bánh quy rất là slow luôn. Em mất một nửa rất là cái mặt rất là cute luôn. Tiếp theo mình có làm kem panda siêu chậm tăng luôn. Mọi người thấy có chậm tăng không nè? Và đây đây là em bình sữa. Em bình sữa này siêu slow luôn. Mình định viết cái chữ Mew này là xuống đây nhưng mà mình quên. Mình làm hết mình quên viết. Đây em này có hai mặt nha. Lần đầu mình làm bình sữa Mew luôn đấy. Tiếp theo là em kem dứa là cũng là cái số chi cuối cùng. Em này rất là cứng luôn nha, cứng. Ok, và video của mình đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video này thì đừng quên like và đăng ký kênh của mình. Nhớ ấn cả chuông bên cạnh của nút đăng ký nữa nhé, để khi mình ra những video mới thì các bạn sẽ nhận được.